Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn đang tìm một công thức để làm dầu cháo quẩy giòn, bên trong có rất là nhiều lỗ khí to, nhưng mà không cần trứng, không cần men, thì đây là công thức Hana muốn chia sẻ với cô bác, anh chị và các bạn hôm nay. Đặc biệt vị bánh rất là ngon. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Trước tiên để chuẩn bị phần bột, nguyên liệu mình cần có là 100ml sữa, sau đó thêm vào 120ml nước, 1/2 muỗng cà phê muối, 1 muỗng cà phê đường cát. Dầu ăn thì Hana sử dụng 1,5 muỗng canh dầu ăn. Dầu ăn cô bác, anh chị và các bạn dùng dầu nào cũng được, nhưng nếu có dầu phộng thì bánh sẽ giòn ngon hơn. Nếu mà mình chỉ dùng sữa không thì bánh mau mềm. Nếu mà mình dùng nước không thì vỏ bánh hơi khô cứng không ngon. Vì vậy mình sẽ dùng hai loại sữa và nước. Bột thì Hana cũng dùng hai loại bột, 200g bột mì đa dụng và 100g bột mì số 8 và 10g bột nở. Mình sẽ rây đều hỗn hợp bột này. Vì đây là bánh không có trứng nên không có độ xốp. Vì vậy cô bác, anh chị và các bạn nên dùng hai loại bột và hai loại chất lỏng giống như của Hana. Công thức này mình đừng thay đổi gì hết thì bánh ra rất là ngon, vị ăn cũng rất là đặc biệt. Sau đó mình sẽ cho từ từ phần hỗn hợp sữa lúc nãy vào, vừa cho vừa trộn. Bột này hơi mềm nên sau khi trộn xong mình sẽ dùng tay nhồi sơ cho bột thành một khối. Mình chỉ cần nhồi khoảng 30 giây tới 1 phút, đừng nhồi quá lâu. Sau đó đậy bột lại và để cho bột nghỉ khoảng 15 phút. Sau 15 phút, cho một ít dầu ăn ra bàn. Cho khối bột lên, dùng hai tay vừa ấn vừa dàn đều ra. Sau đó gập bột làm 3 theo chiều ngang và chiều dọc. Và đậy bột lại để cho bột nghỉ 15 phút. Sau 15 phút, mình cũng tiếp tục dàn đều bột ra, gập làm 3 theo chiều ngang và chiều dọc một lần nữa. Lần này mình sẽ đậy bột lại và để cho bột nghỉ khoảng 10 phút. Sau 10 phút dùng tay dàn mỏng bột ra, sau đó cuộn bột lại và bọc kín bột. Bột này cô bác, anh chị và các bạn nên để nghỉ ít nhất là 4 tiếng. Sau 4 tiếng, bây giờ bột đã nghỉ đủ. Mình sẽ cho bột áo xuống bàn chống dính. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ chống dính kỹ, nếu không một chút bột dính xuống bàn, lấy lên khó, dễ bị chai và xẹp. Dùng tay kéo nhẹ nhàng khối bột dài ra. Bột này mình kéo ra có chiều dài khoảng 60cm và chiều ngang khoảng 12cm. Để cho bánh nở ngon và đẹp hơn thì cô bác, anh chị và các bạn đừng cán bột mỏng quá
Mình sẽ cán bột dày khoảng 1 cm là được và chia đều bột ra có cạnh khoảng 3 cm. Sau đó dùng chiếc đũa nhúng nước, kẻ một đường lai lên chánh giữa miếng bột. Khi kẻ nước, cô bác anh chị và các bạn nhớ xen kẽ các miếng bột với nhau. Sau đó mình lấy miếng bột không có nhúng nước, đặt lên miếng bột nhúng nước. Khi chồng hai miếng bột lên với nhau, mình cũng nhớ để ý mặt úp mặt. Mình đừng lấy phần đáy bột chồng lên mặt bột, làm như vậy một chút bánh dễ tách rời ra. Với công thức này, mình sẽ làm được khoảng 7 cái dâu cháo quẩy. Sau đó dùng đũa khô, mình nhúng bột và ấn lên chánh giữa để kết dính hai phần bột này lại với nhau. Sau khi kết dính hai phần bột xong, mình sẽ ấn nhẹ hai đầu bột lại, giúp một chút mình chiên bánh không bị tách rời. Và đậy kín bột lại để tránh bột bị khô. Bây giờ mình sẽ đi đun nóng phần dầu ăn. Khi dầu đạt độ nóng khoảng 160 tới 170 độ C, hoặc là cô bác anh chị và các bạn thử dầu sôi, cho một ít bột vào, bột nổi lên ngay lập tức là dầu đã đạt đủ độ nóng. Dùng tay kéo nhẹ hai đầu bột ra, sau đó đặt phần chánh giữa xuống chảo dầu và thả từ từ xuống. Dùng đũa đẩy liên tục bột này cho tới khi bột nở to và không còn nở nữa. Lúc này mình mới cho tiếp phần bột thứ hai vào. Khi bột đạt đủ độ nở thì mình không cần phải trở bột liên tục. Khoảng 30 giây cô bác anh chị và các bạn trở một lần. Chiên như vậy cho tới khi bột vàng đều hai mặt thì mình vớt ra. Nếu cô bác anh chị và các bạn làm như những gì Hana chia sẻ, đúng công thức, đúng cách làm, thì bánh này rất là ngon. Vỏ bánh bên ngoài có độ giòn, phần bên trong thì mềm xốp, có rất là nhiều lỗ khí to. Vị bánh ăn đặc biệt rất là ngon, không cần men, không cần trứng, nhưng mà bánh vẫn xốp và mềm ngon, giống như cách làm trứng lúc trước Hana có chia sẻ. Hy vọng cô bác anh chị và các bạn thích cách làm này. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn cô bác anh chị và các bạn rất nhiều. Cảm ơn cô bác anh chị và các bạn đã xem. Hana kính chúc cô bác anh chị và các bạn cuối tuần vui vẻ bên người thân và gia đình của mình. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ Ba tuần sau.